Trời ơi, người ta về Tết rầm rầm hết trơn rồi, bữa nay 25 rồi, người ta đi mua đồ Tết rầm rầm hết trơn rồi, người ta dọn nhà rầm rầm hết trơn rồi, người ta mua vàng rầm rầm hết trơn rồi. Còn tôi đây chưa có lương nữa mà chưa được nghỉ làm nữa, trời ơi, bạn bè nó lên xe nó nẹt bô rầm rầm hết trơn rồi.